Xin chào, chào mừng quay trở lại với Nagayuna và tính không của Phật Dược Sư. Và chúng ta đã đến chương tiếp theo, đó là chương 12. Đừng quên, mục tiêu của chúng ta là hoàn thành 27 chương trong 5 năm. Và đây là năm thứ 3. Và chúng ta đang tiến triển tốt. Chúng ta đã đến chương thứ 12. Và một lần nữa, đây là một Parissa. Đó có nghĩa là gì? Một sự nghiên cứu. Và lần này, chúng ta sẽ nghiên cứu từ Dukkha. Sự đau khổ. Sự đau khổ, yay! Vì vậy, tôi không biết các bạn thế nào, nhưng các bạn cảm thấy như thế. Cuối cùng, Ngài đã đến chủ đề này. Tôi muốn nghiên cứu tất cả sự lộn xộn trong cuộc sống của tôi, tất cả những sự lộn xộn trong cuộc sống của tôi. Tôi muốn nghiên cứu và tìm ra lý do tại sao chúng đang xảy ra. Vì vậy, giống như tại sao Covid này đã đến, và tại sao đôi khi người bạn đời của tôi lại gắt gỏng, tại sao con chó của tôi lại đi tiểu trong nhà, và những điều lớn như thế các bạn biết đấy. Vì vậy, điều này được gọi là có nghĩa là một sự xem xét kỹ về sự nghiên cứu. Liệu sự đau khổ, rắc rối trong cuộc sống của tôi, nó có đang đến từ tôi không? Hay nó đang đến từ một thứ gì đó khác? Và từ tôi ở đây là dark. Vì vậy, điều đó cũng có thể có nghĩa là có phải rắc rối trong cuộc sống của tôi đến từ rắc rối trong cuộc sống của tôi? Hay nó đến từ một thứ gì đó khác? Có phải rắc rối trong cuộc sống của tôi đến từ chính nó hay từ một thứ gì đó khác? Tôi sẽ nói lại một lần nữa. Những vấn đề trong cuộc sống của tôi đến từ những vấn đề trong cuộc sống của tôi hay chúng đến từ một thứ gì đó khác? Sau đó, thực tế là Ngài Nagayuna chia nó thành hai. Những vấn đề trong cuộc sống của tôi đến từ những vấn đề trong cuộc sống của tôi hay chúng đến từ một thứ gì đó khác? Và ai là người mang đến cho tôi những vấn đề trong cuộc sống của tôi? Là tôi hay là một ai đó khác? Ai mang đến rắc rối cho tôi? Có phải chính tôi đang luôn tạo cho mình rắc rối không? Vì vậy, chúng ta đang thảo luận về bản thân và người khác trong hai bối cảnh khác nhau. Có phải sự đau khổ tự nó gây ra hay một thứ gì đó khác gây ra sự đau khổ? Có phải chính tôi gây ra sự đau khổ không? Tôi làm đau khổ chính mình hay một ai đó khác làm tôi đau khổ? Vì vậy, đó là những câu hỏi mà chúng ta sẽ khám phá trong chương 12. Chúng ta hãy đi đến khổ thơ đầu tiên. Sau đó, Ngài Nagayuna đưa ra cho các bạn 4 sự lựa chọn về sự đau khổ có tự nó gây ra không? Hãy quên tôi hay các bạn đi. Đó không phải là những gì chúng ta đang nói đến trong phần đầu tiên. Chúng ta đang nói đến rắc rối trong cuộc sống của tôi, gây ra rắc rối trong cuộc sống của tôi. Hay một thứ gì đó khác ngoài rắc rối trong cuộc sống của tôi, gây ra rắc rối trong cuộc sống của tôi. Và Ngài Nagayuna bắt đầu và Ngài nói, các bạn biết đấy, câu hỏi này được thảo luận bởi 4 nhóm người khác nhau. Có 4 trường phái triết học ở Ấn Độ cổ. Cách đây 2.000 năm, những người mà có một quan điểm về câu hỏi này, Kachik có nghĩa là những người khác nhau nói những điều khác nhau. Cái gì? Lựa chọn đầu tiên, một số người trong số họ nói Dungel Daki Che, rắc rối trong cuộc sống của tôi, đến từ rắc rối trong cuộc sống của tôi. Đó là quan điểm đầu tiên. Được rồi chứ, từ chính nó. Bây giờ, quan điểm thứ hai. Sengi Che, đó là gì? Đúng, bởi vì một ai đó khác, một thứ gì đó khác ngoài rắc rối trong cuộc sống của tôi, gây ra rắc rối trong cuộc sống của tôi. Đó là quan điểm thứ hai. Quan điểm thứ ba, Nike Che. Nó là cả hai, sự đau khổ, rắc rối trong cuộc sống của các bạn, gây ra rắc rối trong cuộc sống của các bạn. Và có những thứ không phải là rắc rối trong cuộc sống của các bạn, cũng mang đến rắc rối trong cuộc sống của các bạn. Chính xác là cùng một thứ. Lựa chọn thứ ba, ghi mệ. Đúng, không phải là cái nào cả. Không có thứ gì gây ra rắc rối trong cuộc sống của các bạn. Nó chỉ xảy ra. Này, tất cả các bạn đều sai. Chờ một chút, một trong số chúng phải đúng. Chỉ có 4 khả năng. Ngài nói không. Và tôi nghĩ rằng đây là một nơi tốt để học một số từ tiếng Phạn. Vì vậy, trong các phần khác nhau của những lớp học này, chúng ta đã học các loại khác nhau của tiếng Phạn. Và có một số từ tiếng Phạn ngay ở đây mà tôi nghĩ nó sẽ hữu ích để ném nó vào ngay lập tức. Và đó là bởi chính nó.
bởi một thứ gì đó khác, bởi cả hai, bởi không phải cả hai. Hãy học tiếng Phạn cho 4 khả năng đó. Sau đó, chúng ta hãy học tiếng Phạn cho sự rắc rối trong cuộc sống của các bạn, bởi vì đó là cách mà chúng ta trải qua cuộc sống của mình. Vì vậy, đây là tiếng Phạn. Từ đầu tiên, Svayam Kata. Svayam Kata. Svayam có nghĩa là đã đến từ chính nó. Kata có nghĩa là đã gây ra rắc rối trong cuộc sống của các bạn. Svayam Kata đến từ chính nó. Rắc rối trong cuộc sống của các bạn đến từ chính nó. Trong tiếng Tây Tạng, Dakiche, nó đến từ chính nó. Từ Svaya này trong tiếng Phạn có các phần như Su và Aya. Và từ Su có nghĩa là yourself, chính các bạn. Và từ Aya biến nó thành một danh từ, selfness, tính ích kỷ. Và chúng ta nhìn thấy từ Su này trong tiếng Anh. Khi chúng ta nói suicide, tự tử, sai có nghĩa là giết, và sui có nghĩa là yourself, chính các bạn. Self, bản thân, đến từ sui. Su và solitary, đơn độc, đến từ su. Vì vậy, tất cả những từ đó đến từ Svaya này. Ngoài ra, tiếng Ấn Âu là Swe. Và từ đó đã trở thành self, bản thân, và secret, bí mật. Vì vậy, tất cả những từ này có nghĩa là self, bản thân. Kurta. Kurta đến từ một động từ cơ, có nghĩa là to do, làm. Đó là gốc của từ karma, nghiệp. Và cơ nói chung có nghĩa là to do, làm, thứ gì đó. Các từ tiếng Anh có cùng nguồn gốc là cereal, create và karma. Cereal. Có một thời gian trong lịch sử khi C đã đổi thành âm S, và ban đầu nó đã là ka, vì vậy create, và sau đó cereal. Được rồi, vì vậy tất cả đều có nghĩa là gây ra. Bây giờ, quan điểm thứ hai là mọi thứ là parakata. Rắc rối trong cuộc sống của tôi đến từ một thứ gì đó khác ngoài rắc rối trong cuộc sống của tôi. Hoặc rắc rối trong cuộc sống của tôi được gây ra bởi một ai đó khác ngoài tôi. Lựa chọn thứ hai, para chỉ có nghĩa là một ai đó khác, những người khác. Được rồi, lựa chọn thứ ba, vabhyankata. Vabhyankata. Rắc rối trong cuộc sống của tôi đến từ cả hai. Tôi và những người khác, hoặc bởi chính nó và từ những thứ khác, cả hai. Dva có nghĩa là hai. Đó là lý do tại sao Chu số 2 có chữ cái W trong đó. Ngoài ra, chữ cái W là chữ cái B trong bicycle, xe đạp chẳng hạn. Và từ divide, chia. Hoặc lựa chọn thứ tư này là ahetuka. Ahetuka. Hetu có nghĩa là gì? Gây ra. Không, được chứ. Ka có nghĩa là được gây ra bởi. Vâng, không được gây ra bởi những nguyên nhân. Ahetuka. Vì vậy, khả năng cuối cùng là rắc rối trong cuộc sống của các bạn chỉ đến với các bạn một cách ngẫu nhiên. Nó không bị gây ra bởi các bạn hay những người khác. Nó không đến từ chính nó không đến từ một thứ gì đó khác. Tôi thích từ này, dukkam. Ý tôi là tôi không thích dukkam, nhưng tôi thích từ này, dukkha. Du thay thế cho D-U-S. Chữ S thay đổi thành chữ H trong ngữ cảnh này. Và vì vậy, do có nghĩa là bad, xấu. Tôi không biết nữa, các bạn đã gọi mọi người là khi ở trung học đúng không? Tôi xin lỗi, quên điều đó đi. Do có nghĩa là bad, xấu. Nó trở thành D-E-S trong tiếng Anh. Tôi nghĩ rằng thông qua tiếng Hy Lạp, dysfunction hoặc dizzy. Và sau đó, car có nghĩa là phần trục không được che của một bánh xe. Theo truyền thống, dukkha được giải thích có nghĩa là một cái bánh xe bị kêu cót két. Các bạn biết đấy, mọi người nói gì nào? Cái bánh xe bị kêu cót két gây ra tiếng ồn nhiều nhất. Cái bánh xe bị kêu cót két được tra dầu nhờn. Ồ, đúng rồi. Sao cũng được. Những người phiền phức gây ồn ào nhiều nhất, đại loại như vậy. Vì vậy, dukkha theo truyền thống được giải thích như là một sự kết nối kém trong bánh xe của xe đẩy của các bạn. Và sau đó nó kêu. Ka cũng được tìm thấy trong tiếng Ấn Âu là ghai. Điều đó có nghĩa nó có nghĩa là ngáp hay há to miệng của các bạn. Vì vậy dukkha về cơ bản chỉ là một cái miệng lớn xấu. Và nó có nghĩa là rắc rối. Dukkha đến từ đâu? Rắc rối có thể đến từ đâu?
Có phải là Svayankita không nhỉ? Svayankita có phải nó đến từ tôi bằng cách nào đó không? Parakita có phải nó đến từ một ai đó khác bằng cách nào đó không? Dvabhyankita có phải nó đang đến từ tôi và những người khác không? Hay có phải nó là Ahetuka không? Hay nó chỉ xảy ra, mọi thứ xảy ra? Được rồi, đó là chương mà chúng ta sẽ xem xét. Chúng ta hãy đi đến khổ thơ tiếp theo. Khi chúng ta đang thảo luận khả năng mà sự đau khổ đã đến từ chính sự đau khổ, Ngài Nagarjuna nói rằng ý của tôi là có phải xác thân và tâm trí phàm tục tan rã mà các bạn có lúc này, có phải điều đó đã đến từ một xác thân và tâm trí phàm tục tan rã trong kiếp trước không? Đó là ý nghĩa của nó khi Ngài nói rằng sự đau khổ gây ra chính sự đau khổ. Có phải bản chất của cơ thể và tâm trí của các bạn là đau khổ không? Và hãy xem xét cái khả năng mà cơ thể và tâm trí của các bạn, cái mà đang tan rã, và các bạn không thể dừng nó lại theo một cách bình thường được. Và nó rất hài hước về những điều mà mọi người làm để cố gắng dừng nó lại. Tôi nghĩ rằng một nửa những điều chúng ta cố gắng làm để dừng sự đau khổ, sự tan rã của cơ thể và tâm trí của chúng chỉ tăng tốc việc tan rã của cơ thể và tâm trí của chúng ta. Dù sao thì Keote, Ngài nói ở đây. Vì vậy, Ngài Nagarjuna nói, khi tôi nói về sự đau khổ đang đến từ sự đau khổ, điều mà thực ra tôi đang nói về là điều mà đã tạo ra cơ thể và tâm trí của các bạn ngay lúc này, cái mà đang tan rã. Và hãy xem xét khả năng đầu tiên rằng nó đang đến từ cùng một điều tương tự trong quá khứ. Các bạn đã có một cơ thể và tâm trí mà đã đang tan rã, và sau đó nó đã tạo ra một cơ thể và tâm trí mà đang tan rã. Vì vậy chúng ta hãy bắt đầu đi nào. Keoteda Kicheyana, nếu những vấn đề mà các bạn có trong cuộc sống của các bạn đang đến từ những vấn đề trong cuộc sống của các bạn, vậy thì chúng ta có thể nói rằng nó đã không đến bằng việc phụ thuộc vào một thứ nào đó khác. Nếu rắc rối trong cuộc sống của các bạn đã được gây ra bởi rắc rối trong cuộc sống của các bạn, thì chúng ta có thể nói là không có sự phụ thuộc nào ở đó. Nó không giống như rắc rối trong cuộc sống của các bạn phải phụ thuộc vào rắc rối trong cuộc sống của các bạn, bởi vì nó đã là rắc rối trong cuộc sống của các bạn rồi. Thực ra, tôi nên nói rằng ngay cả khi các bạn nói sự đau khổ, bây giờ Ngài Nagarjuna đang sửa sai cho anh chàng đó. Tôi sẽ nói rằng, mặc dù nếu các bạn có một cơ thể và tâm trí mà đang tan rã, đó là một dấu hiệu rằng các bạn đã có một cơ thể và tâm trí mà đã đang tan rã trước đây. Vì vậy, có thể kiếp trước, các bạn đã có một cơ thể và tâm trí mà đã đang tan rã. Các bạn đã làm những điều không tử tế bởi vì cơ thể và tâm trí của các bạn đã đang tan rã. Và sau đó, bây giờ trong kiếp này, cơ thể và tâm trí của các bạn đang tan rã. Vì vậy, việc tan rã gây ra việc tan rã. Điều đó thì ổn thôi. Và rồi nhân tiện, Ngài nói rằng, trong trường hợp đó, nếu sự đau khổ gây ra sự đau khổ, thì các bạn có thể đã đến từ cái chết của các bạn phải không? Và Ngài nói, không, thật không chính xác khi nói rằng cơ thể và tâm trí tan rã trong kiếp trước của các bạn đã tạo ra cơ thể và tâm trí tan rã trong kiếp này. Bởi vì cơ thể và tâm trí tan rã trong kiếp này đã bắt đầu. Và cơ thể và tâm trí đó đã đang kết thúc. Vì vậy, nếu chúng là cùng một thứ, chúng sẽ không có một nguyên nhân và kết quả. Nó không thể đã đến từ cái chết của tôi. Tôi không thể đến từ cái chết của tôi. Bức ảnh. Nếu cơ thể và tâm trí đau khổ của các bạn đã đến từ cơ thể và tâm trí đau khổ trong quá khứ của các bạn, thì kể từ khi cơ thể và tâm trí quá khứ của các bạn mà vốn đã là đau khổ rồi, chúng không cần phải tạo ra thêm đau khổ bởi vì chúng vốn đã là đau khổ rồi. Không ai đã làm cho chúng đau khổ. Nguyên nhân đã là đau khổ, nên kết quả là đau khổ. Vậy thì không có đau khổ mới đã được tạo ra. Không có đau khổ mới đã được tạo ra. Nếu bản chất của các bạn là đau khổ,
thì không ai cần phải làm cho các bạn đau khổ. Nếu bản chất của các bạn là đau khổ, thì các bạn không cần phải làm bất kỳ điều gì cả. Đằng nào thì các bạn cũng sẽ đau khổ. Nếu bản chất của các bạn là không đau khổ, và các bạn cố gắng làm cho mình đau khổ, thì đằng nào các bạn cũng không thể làm được. Nếu bản chất của các bạn là không đau khổ, thì không có điều gì có thể làm cho các bạn đau khổ. Nếu bản chất của các bạn là đau khổ, thì sẽ không cần ai phải làm cho các bạn đau khổ, bởi vì các bạn vốn là đã đau khổ rồi. Khổ thơ tiếp theo. Đây là cách mà Ngài Johnny Lama đọc khổ này. Nếu cơ thể và tâm trí tan rã mà các bạn đã nhận trong kiếp này đã mang đến từ cơ thể và tâm trí vào lúc cái chết trước đó của các bạn. Cái mà Shen có nghĩa là cơ thể và tâm trí tan rã của kiếp này. Có phải nó là cơ thể và tâm trí tan rã của các bạn trong kiếp trước không? Đúng hay không? Có phải cơ thể và tâm trí tan rã trong kiếp này của các bạn là cơ thể và tâm trí tan rã của các bạn trong kiếp trước không? Có phải chúng là cùng một thứ? Không. Chúng là cùng một trải nghiệm, nhưng một cái xảy ra trước và sau đó cái kia xảy ra. Vậy chúng ta có thể nói rằng sự tan rã của cơ thể và tâm trí của các bạn trong kiếp này là khác với sự tan rã của cơ thể và tâm trí của các bạn trong kiếp trước, đúng không? Có phải chúng là những thứ khác nhau không? Đúng, chúng là những thứ khác nhau. Nếu chúng thật sự đã là những thứ khác nhau, thì các bạn có thể nói, nếu chúng đã là khác nhau, có lẽ các bạn có thể nói rằng sự tan rã của cơ thể và tâm trí của các bạn trong kiếp trước đã gây ra sự tan rã của cơ thể và tâm trí của các bạn trong kiếp này. Điều đó thì ổn thôi. Nếu các bạn có một cơ thể và tâm trí tan rã trong kiếp trước, vì vậy các bạn đã làm những điều xấu với những người khác để cố gắng sửa chữa cho cơ thể và tâm trí tan rã của các bạn. Sau đó các bạn nhận được một cơ thể và tâm trí tan rã mới. Đó là cùng một cơ thể và tâm trí, hay chúng là những cơ thể và tâm trí khác nhau? Vậy chúng là khác nhau đúng không nào? Chúng phải là như vậy. Vậy thì chúng chưa bao giờ chạm vào nhau. Chúng chưa bao giờ tiếp xúc. Vậy làm thế nào hai thứ mà chưa bao giờ tiếp xúc lại ảnh hưởng lẫn nhau? Nếu các bạn chơi hay bắn một quả bóng bida và nó chạm vào một quả bóng bida khác, thì phải có một điểm tiếp xúc và sự chuyển động của quả bóng đầu tiên tạo ra sự chuyển động của quả bóng thứ hai. Nếu cơ thể và tâm trí đau khổ trong kiếp trước của các bạn thúc đẩy cơ thể và tâm trí đau khổ trong kiếp hiện tại của các bạn, thì chúng đáng lẽ nên tiếp xúc ở một điểm nào đó. Nhưng nếu mọi thứ tồn tại theo cách các bạn nghĩ nằm ngoài những hạt giống của các bạn, chúng có thể không bao giờ tiếp xúc. Chúng không thể tiếp xúc. Chúng ta đã đi qua điều đó rồi. Nó giống như bàn chân của các bạn trên. Đâu là phần giữa của bàn chân các bạn? Quá khứ gặp hiện tại ở đâu? Quá khứ gặp tương lai ở đâu? Không thể có sự tiếp xúc giữa hai thứ nếu chúng tự tồn tại riêng biệt. Nếu chúng tồn tại bởi chính chúng, từ phía của chính chúng không thể tiếp xúc, bởi vì chúng sẽ phải chồng lên nhau, và chúng không thể. Nếu chúng chồng lên nhau, khi đó kiếp trước của các bạn sẽ là kiếp sống hiện tại của các bạn trong một thời gian ngắn. Chúng không thể chạm vào nhau, không có chỗ nào mà chúng có thể chạm vào nhau. Không có nơi nào mà chúng có thể chạm vào nhau. Nếu kiếp trước của các bạn chạm vào kiếp hiện tại, thì nơi mà chúng chạm vào nhau sẽ vừa là kiếp hiện tại, vừa là kiếp trước của các bạn. Và điều đó là không thể. Chúng phải tách biệt nhau. Nếu chúng hoàn toàn tách biệt như vậy, thì tại thời gian kiếp trước của các bạn đã làm rối tung cơ thể và tâm trí của các bạn. Xin lỗi, nếu nó vẫn còn đó, các bạn vẫn chưa chết. Và các bạn chưa thể có một cơ thể và tâm trí tương lai. Nếu các bạn có một cơ thể và tâm trí tương lai, thì cơ thể và tâm trí quá khứ của các bạn đã chết rồi. Một thứ đã biến mất, không thể có một mối quan hệ nào với một thứ gì đó ở đây. Không thể được.
Một thứ gì đó mà đã đến vào thời điểm trước đó không bao giờ có thể tạo ra một thứ gì đó mà là ở đây bây giờ, bởi vì không có thời gian để chúng chạm vào nhau. Hoặc là một thứ trong quá khứ sẽ phải là có mép trước của nó ở hiện tại, hoặc một thứ ở hiện tại sẽ phải có mép sau của nó trong quá khứ. Một ai đó sẽ phải vượt qua ranh giới để chúng chạm vào nhau. Hiểu chứ? Và điều đó là không thể, điều đó là không thể. Đừng đổ lỗi cho một thứ gì đó khác vì gây ra sự đau khổ hiện tại của các bạn. Nó là không thể. Nếu nó biến mất, nó không thể làm bất cứ điều gì. Nếu nó không biến mất, các bạn vẫn đang trong kiếp trước của mình. Được rồi. Được rồi. Được rồi. Ở đây tôi có một bức ảnh của một ngón tay và một cây xương rồng. Điều này khác với bức ảnh ngón tay và cây xương rồng kia. Tại sao, Gisela? Có một khoảng trống giữa ngón tay và cây xương rồng. Nếu mọi thứ không bao giờ chạm vào nhau, các bạn không thể bị tổn thương. Nếu ngón tay của các bạn không bao giờ chạm vào cây xương rồng, các bạn không thể bị tổn thương. Và thực tế là các bạn không thể, ngón tay của các bạn, sự đau khổ hiện tại của các bạn không thể chạm vào sự đau khổ của kiếp trước. Không thể được. Rebecca, nếu chúng không bao giờ chạm vào nhau, một thứ có thể làm tổn thương một thứ khác không? Không, nếu chúng không bao giờ chạm vào nhau, thì một thứ không thể làm cho một thứ khác xảy ra. Bây giờ, nếu các bạn thích nhấn mạnh, vâng, sự đau khổ ở kiếp hiện tại của tôi xảy ra, hãy quên đi, tôi không quan tâm về nó, và sự đau khổ ở kiếp trước của tôi đã gây ra nó. Chúng có chạm nhau không? Không. Liệu một cây xương rồng có thể làm tổn thương ngón tay của các bạn mà không cần chạm vào không? Liệu kiếp hiện tại của các bạn có thể có rắc rối được gây ra bởi kiếp trước của các bạn mà không chạm vào nhau không? Đúng, chúng có thể. Được rồi, vì vậy các bạn nên chạy xung quanh như thế này cả ngày. Au, au, au. Tại sao? Bởi vì có xương rồng ở gần Phoenix. Và nó không cần phải chạm vào các bạn để làm tổn thương các bạn. Được rồi, Gisela, nó phải chạm vào thầy để làm tổn thương thầy. Được rồi, khi đó kiếp trước của các bạn phải chạm vào kiếp hiện tại của các bạn. Đúng, thì chuyện đó có gì sai nào? Chúng phải chồng lên nhau. Khi đó một phần của kiếp trước của các bạn phải đang ở hiện tại để chạm vào kiếp hiện tại của các bạn. Hoặc một phần của kiếp hiện tại phải ở quá khứ để được chạm vào bởi kiếp trước của các bạn. Nhưng điều đó là không thể, bởi vì kiếp hiện tại của các bạn thì khác với kiếp trước của các bạn. Nếu kiếp hiện tại của các bạn đã phải chạm vào kiếp trước của các bạn, thì các bạn sẽ ở trong kiếp trước của mình. Hiểu chứ? Nó là không thể cho những gì các bạn nghĩ đang xảy ra. Nó thậm chí là không thể. Những gì Đức Phật vẫn nói rằng những gì các bạn đã làm ở kiếp trước đang gây ra đau khổ cho các bạn ở kiếp này. Điều đó là không thể. Đức Phật, một điều gì đó sai. Một cây xương rồng mà các bạn không bao giờ có thể chạm vào đang làm ngón tay của các bạn bị tổn thương. Đó là cùng một thứ. Tôi sẽ nói lại một lần nữa. Đừng trông quá bối rối như vậy, hoặc trông bối rối điều đó ổn thôi. Nếu những gì các bạn đã làm trong kiếp trước đang gây ra đau khổ cho các bạn ở kiếp hiện tại, thì kiếp quá khứ phải chạm vào kiếp hiện tại, giống như cách mà ngón tay của các bạn phải chạm vào một cây xương rồng. Và nếu ngón tay của các bạn có thể bị tổn thương mà không chạm vào cây xương rồng, và nếu kiếp hiện tại của các bạn có thể có rắc rối mà không chạm vào kiếp trước của các bạn, thì bởi vì có xương rồng ở Arizona, mỗi lần các bạn vượt qua ranh giới bang, ngón tay của các bạn nên bắt đầu thấy đau. Tại sao? Bởi vì không cần chạm vào, chúng vẫn có thể làm tổn thương các bạn. Ý bạn là gì? Điều đó có liên quan gì? Bởi vì kiếp trước của Ngài không chạm vào kiếp hiện tại của Ngài. Những sự kiện trong kiếp trước của Ngài có thể làm tổn thương kiếp hiện tại của Ngài, theo như Ngài, Đức Phật. Các bạn hiểu chứ? Nhưng chúng không thể chạm vào nhau. Nếu chúng chạm nhau, thì chính sự khởi đầu của kiếp hiện tại của các bạn sẽ phải ở trong kiếp trước của các bạn. Hoặc là chính sự kết thúc của kiếp trước của các bạn sẽ phải ở trong kiếp hiện tại của các bạn. Và khi đó sẽ không có một sự khác nhau giữa kiếp trước và kiếp hiện tại. Nó không hợp lý. Gisela, tại sao chúng ta đang nói về những thứ này? Ai thèm quan tâm chứ? Ai thèm quan tâm? Bởi vì các bạn không thể dừng sự đau khổ lại trừ khi các bạn tìm ra nó đang đến từ đâu. Và nó đang không đến từ kiếp trước của các bạn. Bởi vì kiếp trước của các bạn không thể chạm vào kiếp hiện tại. Vâng, vậy nó đến từ đâu? Các bạn biết đó, các bạn sẽ đến được đó thôi. Được rồi. Được rồi, khổ thơ tiếp theo. Nếu một số loại, bây giờ nó là một người, được rồi chúng ta hãy nói, nếu một người nào khác có thể làm tổn thương tôi, thì khi đó người mà làm cho tôi đau khổ sẽ phải làm cho tôi đau khổ mọi lúc, hoặc tự họ sẽ là sự đau khổ. Nếu người khác có thể làm tôi đau khổ, thì họ là sự đau khổ.
Nếu người khác có thể làm tôi đau khổ thì họ là sự đau khổ. Các bạn hiểu chứ? Nếu người khác có thể, chúng ta luôn luôn đổ lỗi các vấn đề của chúng ta lên những người khác mọi lúc, mọi thời điểm trong ngày. Nhưng nếu một người có thể làm cho các bạn cảm thấy đau khổ, thì họ sẽ phải là sự đau khổ. Bởi vì các bạn đang cảm thấy đau khi các bạn chạm vào chúng. Các bạn hiểu chứ? Và sau đó, các bạn có thể đi theo một cách khác. Tôi nghĩ các bạn có thể làm theo một cách khác. Và Ngài Johnny Lama, nếu các bạn đọc tác phẩm của Ngài Johnny Lama, các bạn có thể làm nó theo cách này. Các bạn có thể nhìn vào bức ảnh ở đây. Tôi không biết nữa. Đây là một anh chàng trong một văn phòng. Tôi không biết liệu điều này đã từng xảy ra với các bạn trong công việc không? Rằng ông chủ của các bạn đang la mắng các bạn. Tôi không biết nữa. Nó gần như là định nghĩa của một công việc. Vì vậy, ông chủ đang la mắng anh chàng đó. Bây giờ, ai đang gây tổn thương cho ai? Chờ đã, giữa đó. Đúng, tốt rồi. Ai đang làm tổn thương ai? Ông chủ đang làm tổn thương nhân viên, phải không? Người nhân viên trông có vẻ buồn. Ông chủ trông hạnh phúc. Bởi vì ông ấy là ông chủ. Và ông ấy đang làm tổn thương người đó. Vì vậy, các bạn có thể nói ông chủ làm tổn thương nhân viên, đúng chứ? Có phải người nhân viên này đã làm tổn thương chính họ không? Là chính ông chủ phải không? Ông chủ có phải là người nhân viên không? Đó là câu hỏi ở đây. Ý tôi là đó là một trong những câu hỏi lớn của chương này. Khi một người nào khác làm cho các bạn đau khổ, khi ông chủ của các bạn đang la mắng các bạn, ai đang la mắng các bạn? Ai đã gây ra chuyện đó? Đúng, do đó các bạn đang làm tổn thương chính mình. Các bạn đang làm tổn thương chính mình. Điều mà chúng tôi đã chỉ nói là không thể. Được rồi. Sự đau khổ không thể làm tổn thương sự đau khổ. Phải không? Hãy suy nghĩ về điều đó. Bằng cách này, toàn bộ mọi thứ đều bị đổ lỗi. Các bạn biết đấy, các bạn có thể đổ lỗi cho những người khác vì những rắc rối mà các bạn gặp phải không? Hoặc điều gì gây ra bệnh ung thư? Nếu bài chú sẽ hiệu quả để ngăn chặn bệnh ung thư, thì nó sẽ phải ngăn chặn bất cứ điều gì đã gây ra bệnh ung thư. Vậy thì các bạn phải nhìn vào những gì thực sự đã gây ra bệnh ung thư. Bởi vì nếu đó là công việc của bài chú để ngăn chặn bệnh ung thư, thì bài chú sẽ phải ngăn chặn những gì đã gây ra bệnh ung thư. Bởi vì nếu bài chú không thể ngăn chặn những gì đã gây ra bệnh ung thư, thì càng nhiều bệnh ung thư sẽ đến. Vậy, bài chú có từng có hiệu quả để ngăn chặn bệnh ung thư không? Sau đó, nó sẽ phải ngăn chặn được nguyên nhân của bệnh ung thư, đúng không? Và các bạn phải nghĩ về điều đó. Làm thế nào bài chú có thể chạm vào nguyên nhân của bệnh ung thư khi nguyên nhân của bệnh ung thư đã biến mất rồi? Làm thế nào các bạn có thể luôn chữa lành bệnh ung thư với một bài chú? Các bạn sẽ phải ngăn chặn nguyên nhân của bệnh ung thư, điều mà đã biến mất bằng cách nào đó. Các bạn không cần các bài chú để ngăn chặn nguyên nhân của bệnh ung thư, bởi vì nguyên nhân của bệnh ung thư đã biến mất vào lúc bệnh ung thư ở đó. Vì vậy, các bạn sẽ làm thế nào để ngăn chặn bệnh ung thư nếu các bạn không thể ngăn chặn nguyên nhân của bệnh ung thư? Làm thế nào các bạn có thể tiếp xúc với một thứ mà nó đã ở trong quá khứ rồi? Điều đó giống như viết cho bà cố của các bạn một bức thư hay gì đó. Được chứ? Do đó, cách mà một bài chú hiệu quả để ngăn chặn bệnh ung thư của các bạn mà không phải như những gì các bạn nghĩ. Các bạn phải thu thập những hạt giống khác. Và một lần nữa, việc bảo vệ sự sống thì thật tuyệt vời. Cứu mạng sống của một chú cá nào đó là tốt. Và tôi nghĩ rằng nó sẽ đưa các bạn ra khỏi ngôi nhà của mình và nó giúp các bạn thực sự cứu được một chúng hữu tình trước mặt các bạn. Và không có điều gì mạnh mẽ bằng điều đó. Nhưng tôi nghĩ cũng có những lựa chọn về lối sống mà các bạn có thể thực hiện. Về việc sử dụng xe hơi của các bạn, hoặc sử dụng nhựa, hoặc những thứ tương tự như vậy. Việc đốn hạ cây cối. Điều đó sẽ cứu được nhiều mạng sống hơn. Có lẽ các bạn có thể làm cả hai. Được rồi. Được rồi, khổ thơ tiếp theo. Ngài đặt 5, 6 và 7 cùng nhau. Chúng ta hãy bắt đầu nào. Nếu sự đau khổ mà tôi được gây ra, nếu người khác có thể làm cho tôi đau khổ, thì sự đau khổ mà họ đã gây ra cho tôi phải không bao giờ dừng lại. Tại sao? Bởi vì nếu sự đau khổ, nếu rắc rối trong cuộc sống của tôi thực sự được gây ra bởi một người khác,
thì từ khác có nghĩa là một người mà không phải là chính tôi. Đúng, đúng. Vì vậy, một người mà không phải là chính tôi gây ra cho tôi rắc rối nào đó trong cuộc đời của tôi. Đúng, điều đó có nghĩa là họ phải đã chạm vào các bạn. Đúng vậy. Nếu họ không bao giờ chạm vào các bạn theo bất kỳ cách nào thì họ không thể gây ra cho các bạn rắc rối được, phải không? Đúng vậy. Vì vậy, họ phải có, cuộc sống của họ phải tiếp xúc với cuộc sống của các bạn theo một cách nào đó, phải không? Đúng vậy. Vậy chúng phải chồng lên nhau tại một điểm nào đó, phải không? Không, chúng chỉ đã chạm vào tôi. Họ không chồng lên nhau. Được rồi, vậy làm thế nào chúng chạm vào các bạn mà không chồng lên? Thì chỉ là cái rìa rắc rối của họ chạm vào cái rìa rắc rối của tôi. Thôi nào, sau đó thì phải có sự tiếp xúc, phải sự chồng lên nhau nào đó. Được rồi, vì vậy đó là chồng lên nhau, Gisela. Sau đó, rắc rối của người khác và của các bạn, phần nào là cùng một thứ. Và bất cứ lúc nào, cái người ở đó làm cho các bạn gặp rắc rối. Tôi đoán có những người như vậy. Theo các bạn, một người nào đó khác đang gây ra rắc rối những vấn đề trong cuộc sống của các bạn. Vâng, đó là người bạn đời của tôi. Tôi không có rắc rối, họ gây rắc rối cho tôi. Được rồi, vậy một người nào đó khác gây rắc rối cho các bạn phải không? Đúng vậy. Vì vậy họ phải chạm vào các bạn ở một mức độ nào đó, đúng không? Họ phải chạm vào các bạn để gây rắc rối cho các bạn phải không? Vâng. Vì vậy, theo một cách nào đó, tại một điểm nào đó, họ trở thành các bạn. Quá khứ chạm vào hiện tại. Vì vậy, phần cuối cùng của quá khứ là phần đầu tiên của hiện tại, bởi vì phần cuối cùng của quá khứ phải bắt đầu rắc rối của các bạn, phải không? Bằng cách này, nếu người khác và rắc rối của các bạn bắt đầu đã cách nhau 1/1000 giây, thì chúng không thể tiếp xúc được. Không có một điểm nào mà chúng có thể tiếp xúc. Nguyên nhân đã qua, kết quả đang bắt đầu. Vâng, điều đó không có nghĩa. Bởi vì nếu nguyên nhân gây ra kết quả, thì nguyên nhân phải chia sẻ vài phần nghìn giây với kết quả, hoặc một điều gì đó khác mà không có ở đó, đang gây ra một điều gì đó có ở đó. Và điều đó là không thể. Điều đó giống như một quả bóng pizza đã rơi trong túi, lại đang làm một quả bóng khác di chuyển. Hiểu những gì tôi nói không? Nó phải có ở đó, cả hai đều phải ở trên bàn. Vì vậy, người gây ra rắc rối trong cuộc sống của các bạn phải ở trong cùng một thời điểm và cùng một nơi với các bạn để làm điều đó. Vâng, vì vậy điều đó có nghĩa là chúng không là một nguyên nhân, đúng không? Tại sao không? Bởi vì chúng là quá khứ rồi. Tại thời điểm cái cây phát triển từ một hạt giống đã biến mất. Vào thời điểm người bạn đời của các bạn gây rắc rối cho các bạn, và các bạn đã có rắc rối đó, người bạn đời của các bạn đã phải vô hình không có ở đó. Vô hình, người bạn đời không tồn tại, giống như một hạt giống đã biến mất sau khi cái cây đã lớn, đang gây rắc rối cho các bạn, phải không? Được rồi. Vì vậy anh chàng kia thì... Bây giờ, Ngài Johnny Lama sẽ nói một chút về một chủ đề hoàn toàn khác, và tôi sẽ đi với Ngài ấy. Ngài ấy nói, khi tôi nói về sự đau khổ hiện tại của các bạn được gây ra bởi một người nào đó khác, tôi chỉ có ý là những hành động được thực hiện bởi một dạng kiếp sống trong quá khứ, hãy nói là một con vật, đang gây ra những nỗi đau của một con người trong kiếp này. Vậy tôi đang không nói về cùng một người. Đó đã là một động vật, đây đã là một con người. Tôi đang nói về những dạng sống khác nhau. Ngài ấy nói, điều đó thì có thể. Chúng không phải là tôi. Con vật ấy là một dạng sống khác, một ai đó không phải tôi. Khi tôi nói một ai đó không phải tôi đã gây ra cho tôi rắc rối trong kiếp này, tôi đang nói rằng rắc rối của kiếp người này đã được gây ra bởi một ai đó mà đã là một con vật hay gì đó. Đó là điều anh chàng kia đang cố gắng nói. Vậy thì các bạn nên đau khổ mọi lúc. Nếu một ai đó có thể gây ra đau khổ cho các bạn, nếu một ai đó có thể gây ra rắc rối cho các bạn mà không chạm vào các bạn, thì các bạn nên có rắc rối mọi lúc. Tại sao? Bởi vì họ luôn luôn đang không chạm vào các bạn. Sau đó, cả cuộc đời của các bạn nên bị rắc rối mọi lúc. Tôi sẽ nói lại một lần nữa. Nếu một ai đó có thể đưa đến cho các bạn rắc rối mà không chạm vào các bạn, thì ngay cả khi họ không ở xung quanh các bạn cũng sẽ gặp rắc rối. Tại sao? Bởi vì họ không phải chạm vào các bạn để mang cho các bạn rắc rối. Vậy nên tôi đã chọn một bức ảnh ở đây.
Các bạn có bao giờ gây ra sự đau khổ cho bản thân trong tương lai của các bạn không? Đây là câu trả lời đó. Đúng, đúng. Tôi không biết nữa. Hôm qua, tôi đã làm những cái bánh cuộn ngọt. Có người đã dạy tôi làm những cuộn bánh quế cho quán cà phê của chúng tôi. Sau đó, tôi không biết tại sao tất cả chúng tôi đã cảm thấy, đã có 4 người chúng tôi ở đó, và tất cả chúng tôi đều đã cảm thấy rằng, bởi vì chúng tôi đang làm chúng vì một mục đích cao cả, chúng tôi có thể ăn chúng bao nhiêu tùy thích, và tất cả chúng tôi đều đã ăn kiểu như 3 hay 4 cái trong những cái đó. Và sau đó tôi đã giống như thế, tôi vừa làm cái quái gì vậy? Đúng, tôi đang gây ra sự đau khổ cho chính tôi trong tương lai. Nhưng điều đó sẽ bằng cách nào nếu tôi không bao giờ chạm vào họ? Nếu tôi mất đi, nếu người đã ăn 3 hay 4 cái cuộn bánh quế, mất đi trước thời điểm cái người khác đó trở nên béo, thì liệu các bạn có thể thực sự nói rằng một ai đó, người mà không có ở đó đang gây ra rắc rối cho một ai đó, mà ở đó không? Điều đó là không thể, nó thật sự là không thể. Chà, Gisela, điều gì đang thật sự diễn ra? Một số loại hạt giống nghiệp đang tạo ra việc ăn cuộn bánh quế. Và sau đó, một hạt giống nghiệp khác đang tạo ra người bị béo đó. Nhưng cuộn bánh quế không tạo ra người béo đó. Về lý thuyết, các bạn có thể ăn những cuộn bánh quế mà không bị béo. Chúng tôi vẫn đang tìm kiếm một điểm ngọt ngào. Được rồi. Hãy đến khổ thơ tiếp theo nào. Và tôi biết điều đó rất khó, thật khó để có quá nhiều kiến thức ngày Nagarjuna trong một ngày. Hãy kiên nhẫn ở đó nhé. Reshik dünya da çemin deni kini dema çe kyalte shen da ma chena dünya shen çe kala gör. Reshik dünya da ki çe pa mimba tha dünya deni ki deni ma çe be çe. Các bạn không thể nói rằng sự đau khổ gây ra sự đau khổ, bởi vì sự đau khổ mà gây ra sự đau khổ hiện tại sẽ phải là sự đau khổ quá khứ, và sự đau khổ quá khứ đó sẽ phải biến mất. Nếu tôi đã không gây ra sự đau khổ của chính tôi và một điều gì đó khác đã gây ra sự đau khổ của chính tôi, nhưng điều đó cũng đã biến mất trước thời điểm tôi đã có sự đau khổ của chính tôi, và một thứ gì đó mà đã biến mất đang gây ra một thứ gì đó mà không biến mất. Được rồi, vì vậy bức ảnh tôi có ở đây. Tôi không biết tại sao. Không ai có thể gây ra sự đau khổ cho tôi. Tôi không thể. Michael không thể gây ra sự đau khổ của Michael bằng việc ăn quá nhiều. Michael lúc 3 giờ không thể gây ra rắc rối cho Michael lúc 4 giờ bằng việc ăn quá nhiều lúc 3 giờ. Tại sao? Bởi vì Michael, người mà ăn quá nhiều vào lúc 3 giờ, bị biến mất trước thời điểm Michael lúc 4 giờ đang đau khổ. Họ không bao giờ chạm vào nhau, họ đã không bao giờ tiếp xúc. Vì vậy, tôi không thể gây ra nỗi đau cho chính tôi. Rõ ràng, nếu một ai đó khác làm những cuộn bánh quế cho tôi và tôi ăn quá nhiều chúng, vì chúng đã không bao giờ chạm vào tôi, chúng cũng đã không gây ra cho tôi sự đau khổ. Vì vậy, tôi đã không có sự đau khổ đúng không? Không, tôi đã có sự đau khổ. Nó đã đang đến từ một nơi nào đó khác. Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. Kelte, khổ thơ tiếp theo. Sau đó, Ngài nhanh chóng lướt qua hai khả năng còn lại. Tại sao? Hãy nói lại một lần nữa. Cả hai và không phải cả hai. Đúng, cả hai và không phải cả hai. Cả Gisela và một ai đó khác làm cho Gisela bị thừa cân. Hoặc không ai làm cho Gisela bị thừa cân. Cả Gisela và bất kỳ ai khác đều không làm cho Gisela bị thừa cân. Và Ngài chỉ gạt bỏ hai người đó. Được rồi. Bức ảnh. Tôi nghĩ đó là một bức ảnh hai bàn tay đang giải một câu đố. Vâng, dù sao đi nữa, nó không phải cả tôi và một ai đó khác gây ra sự đau khổ của tôi. Và không phải không ai gây ra sự đau khổ của tôi. Không ai gây ra sự đau khổ của tôi thì dễ rồi. Nhưng... Gisela, làm sao thầy có thể nói rằng không phải con và một ai đó khác gây ra sự đau khổ của con? Bởi vì họ đã biến mất trước thời điểm mà thầy có sự đau khổ. Và một thứ gì đó không có ở đó, không thể gây ra sự đau khổ. Được rồi, ở đây chúng ta tiếp tục. Khổ thơ tiếp theo. Ngài nói, xem này, chúng ta vừa mới kết thúc một cuộc thảo luận về sự đau khổ từ 4 quan điểm.
Sự đau khổ có gây ra sự đau khổ không? Có một thứ gì đó khác gây ra sự đau khổ không? Có phải cả chính nó và một thứ gì đó khác gây ra sự đau khổ đúng không? Hay sự đau khổ xảy ra ahetuka, mà không có bất kỳ nguyên nhân nào cả? Và Ngài đã nói không. Ngài đã nói không với cả bốn. Sau đó Ngài nói, hãy lấy nguyên tắc đó và áp dụng nó cho tất cả mọi thứ khác trong cuộc sống của các bạn. Áp dụng nó cho tất cả mọi thứ xung quanh các bạn trong thế giới của các bạn. Tất cả mọi thứ xung quanh các bạn trong thế giới của các bạn cũng không được gây ra bởi chính chúng, không được gây ra bởi một thứ gì đó khác, không được gây ra bởi cả hai, và không được gây ra bởi không thứ gì cả. Nhưng chúng được gây ra, vì vậy điều đó xảy ra thế nào? Từ những hạt giống trong tâm thức của các bạn tạo ra. Tâm trí của các bạn tạo ra nguyên nhân. Tâm trí của các bạn tạo ra kết quả. Tâm trí của các bạn tạo ra sự kết nối giữa nguyên nhân và kết quả. Nhưng nguyên nhân không gây ra kết quả. Đó là một ý kiến sai lầm. Điều đó là sai. Điều đó có nghĩa là tất cả mọi thứ mà mọi người đã từng thực hiện trên hành tinh này, những người đã không hiểu tính không là sai lầm. Mọi hành động được thực hiện trong vài triệu năm qua bởi bất kỳ người nào trên thế giới đều đã là sai lầm và đã không làm những gì được cho là phải làm. Nó đã không có mối quan hệ với những gì họ muốn. Mỗi hành động trong lịch sử loài người đều là vô giá trị và vô ích. Được rồi. Và đó là phần kết thúc vui vẻ của lớp học đầu tiên này. Mọi hành động được thực hiện bởi bất kỳ chúng hữu tình nào, động vật hoặc con người, trong lịch sử của thế giới này, nếu họ đã không hiểu những điều này, thì đều vô ích và sai lầm. Được rồi, hẹn gặp lại các bạn trong lớp học tiếp theo.